vật hoang dã. Khỉ đầu chó. Khỉ đầu chó. Khỉ đầu chó. Khỉ đầu chó thường sống ở khu vực có vách đá. Vượn cáo. Vượn cáo. Vượn cáo. Phần lớn các loài vượn cáo thích ăn hoa quả và lá cây. Gấu túi. Gấu túi. Gấu túi. Gấu túi có lông màu xám bạc và nâu sô-cô-la. Chuột túi. Chuột túi. Chuột túi. Chuột túi ở phần bụng có một cái túi nuôi con. Sóc chuột. Sóc chuột. Sóc chuột. Sóc chuột rất nhỏ và có sọc trên lưng. Tê giác. Tê giác. Tê giác. Tê giác là loài động vật rất to lớn. Nhím. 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 Nhím ăn các loại rễ cây, mầm cây và rau, củ, quả. Hải ly. Hải ly. Hải ly. Hải ly có bộ lông dày và răng cửa lớn. Ta tu. Ta tu. Ta tu. Ta tu có lớp vảy cứng bao bọc toàn thân. Động vật hoang dã. Khỉ đầu chó. Khỉ đầu chó. Nhím. Nhím. Ta tu. Ta tu. Tê giác. Tê giác. Chuột túi. Chuột túi. Vượn cáo. Vượn cáo. Hải ly. Hải ly. Sóc chuột. Sóc chuột. Gấu túi. Gấu túi. Động vật hoang dã. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Hoan hô. Tê giác. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Bé đã rất cố gắng, hãy thử lại lần nữa nào. Xuất sắc. Gấu túi. Chọn ảnh phù hợp với nghĩa của từ. Bé làm giỏi quá. Vượn cáo. Chọn từ phù hợp với ảnh. Đúng rồi. Nhím. Chọn từ phù hợp với ảnh. Xuất sắc. Hải ly. Chọn từ phù hợp với ảnh.